easiest way to take the impression. Especially with the prime scan, it's very fast and very deep and is very accurate. But we're not doing any hands-on for the intraoral scanner, but we're going to do the conventional way. We're going to put the impression copings. Because it's a full arch bridge case, all the impression coping that we are using is non-hex. We don't have to use the hex impression coping. So you put the impression coping on top of the screw abutments. And if there's a lot of soft tissue on top of the screw abutment, your impression coping cannot be seated all the way. So just to make sure, it's always better to take some x-rays to see the full seating of the impression copings. But if you open the flap and if you can visually see the fit of the impression coping, that is okay too. So because we open the flap, we can just raise the flap and see the full seating and very well seated impression copings. So if you're not doing the flap, if you're doing the flapless, then it's better to take some x-rays to check the full seating of the impression copings. And if we just take the impression of this impression coping, then because of the viscosity of the impression material, the impression can be a little bit less accurate. So what I always do in this full case is I connect these impression copings with dental floss and resin. Dental floss. This is just a regular dental floss. And then you go around the impression coping. There is no specific direction, you just tie impression copings together. The floss is just to make the resin stay on the impression coping. So here the dentium prepared the flowable resin, but actually this flowable resin is very expensive. So in my clinic I use a red pattern resin, and the reason why I'm using pattern resin is because it's cheap. Light cure. And because this flowable resin is a light curing resin, we have to do some light cure. And if you can use this flowable resin, this is the most accurate flowable resin. It's more accurate than pattern resin, so it's always good and better to use this flowable resin. The only downside is that it's a little bit expensive. And it's always better to make a rigid connection. Just use much resin so that the connection is very rigid and strong. Not only from the buccal, but also from the lingual, you have to add the resin.
Make sure you cover the Bây distal giờ part as mình sẽ well. đảm bảo chắc chắn là mình đã phủ composite lỏng lên hết mặt trong. So now the splitting is done, and we just cut out the excess Các trụ lấy dấu này lại với that nhau. falls out. Mình sẽ cắt bớt cái phần chỉ nhau hai dư đi. And this falls is not needed anymore. Và cái Cut it phần out. dư này thì cũng không cần thiết cho nên mình cắt nó luôn. And then before taking the impression, you have to make sure that you can take the splinted impression coatings out. What I mean by that is, you just unscrew the impression coping pins. If the angulation is not very good, if the implants are very divergent, there can be a locking and you cannot take the impression coatings out. So make sure you just remove the pin. Cho nên là cái bước này mình nên kiểm tra bằng cách là mình sẽ tháo cái coping ra hết và mình lấy ra xem thử là cái khối này có đi ra được hay không. And you have to verify the passive fit of this splinted impression Kiểm tra coatings. xem thử là có cái sự khít xác thụ động hay không. Okay, so we can easily take it out. Các bạn sẽ thấy là And we can mình put rất là this dễ lấy nó ra. back in Và very khi smoothly and mà nicely. đặt vào thì mình sẽ thấy So là this cái means khối này we được do đưa have a vào một good cách rất path là of đều và khít xác. insertion. Như vậy là And tôi then đã once xác you định check được cái that, hướng lắp của mình rồi. you Bây giờ thì tôi sẽ một lần nữa lắp cái connect your impression coping pin again to the impression cái coping. pin của con chuột lấy dấu này lại với nhau một lần nữa. And then we just prepare the plastic impression tray. Và bây giờ mình sẽ chuẩn bị cái khay lấy dấu nhựa. This is in plastic. And you just try this in the patient mouth. Thử xem thử là nó có vừa không. And with the name pen, you can Bây giờ mình sẽ đánh dấu. see where the impression coping pin will Xem stick vị out. trí ở những cái Here, con chuột lấy dấu nó đang nằm ở đâu. Here. And also around here. So, and then you make a hole Bây giờ mình sẽ đục to lỗ the plastic tray. trên cái khay lấy dấu nhựa này. And make sure you don't make a big window, but there's holes. If you make a big window, then your impression material will flow out too much. So I don't make a big window, but I only make the holes. But your impression coating pins should be sticking out to the holes, and we have to make it a little more wide. And now we can see the impression coating pins from this angle. But here, this plastic tray is touching the model, so I'm gonna trim my plastic tray a little more here, so that impression
coping pins Nên should bây be giờ sticking out a little bit sẽ more through mài the bỏ bớt plastic cái phần tray. này, và ở cái lỗ ở răng cửa đó nó còn dính một ít, nó còn che phủ một phần cái trục lấy dấu, nên mình sẽ mài chỉnh thêm một xí nữa. Now impression coping pins are Bây sticking a giờ little bit mình sẽ more. thấy là It's mình always thấy được better to have toàn bộ more các impression impression coping cupping pins rồi. out of the plastic tray. So I'm going to trim a little more. Tôi sẽ thấy còn cản trở cái vùng bờ tay, nên mình sẽ mài thêm một tí nữa. See, we do have a good Bây giờ mình đã có impression coping out from cái the vị plastic trí tray. của cái And lỗ now we are của ready to impression take the cupping tốt impression. rồi. Bây giờ thì ta sẽ chuyển sang giai đoạn lấy dấu. And I always use instead of light body, I prefer to use a regular body Thay impression vì because sử it's dụng cao more su lỏng nhiều rigid á, and thì tôi thick. sẽ sử dụng cái loại cao su And lỏng the dạng light body regular. impression material Bởi flows vì better, cái like in the line, sulcus, cái dòng but for line the á, impression thì nó of chảy the rất là tốt. implant, it's better to have some type of rigidity Nhưng of the mà tôi impression chọn cái material. loại regular bởi vì nó có cái độ cứng tốt hơn. So I have injected Tôi sẽ bơm the silicone lỏng impression, and then this is the putty. và tôi sẽ đặt cái khay vào đã có cái phần cao su And make putty sure sẵn you rồi. have impression Và coping mình pins sẽ phải đảm sticking bảo out là from the mình thấy plastic được các tray, lỗ của like cái this. con trụ lấy dấu You này. have to find your impression Mình coping sẽ phải pins. tìm các pin này. And now we are waiting Và bây for the giờ impression material to set. It's chờ going to take about vật 4 liệu or đông 5 minutes. trong vòng 4 tới 5 phút. And now, because it's a model, it's very clean and neat, but in the actual patient's mouth, the impression material will flow all over the tray, and it's going to be very hard to find your impression coping pin. So make sure you Thực tế là expose ở the trong impression miệng mình sẽ coping rất pins là before the impression máu và material dịch sets. nhiều, cho nên mình và vật liệu nó sẽ tràn khắp nơi, cho nên là rất là khó để tìm được cái đầu pin của những cái con trụ lấy dấu này. Do đó các bạn phải dành thời gian cố gắng tìm cho được cái đầu pin của những cái con trụ lấy dấu này. And also the impression material is in the Và cái hole of vật the liệu impression lấy coping dấu pin, so nó make có sure thể you là take that nó out. lọt vào trong các lỗ pin này, cho nên mình cần lấy ra luôn. And while we are waiting for the impression material to set, I'd like to unscrew the impression Thì coping mình pins. có thể là mở cái pin ra. And not only unscrewing the impression coping pins, you have to take it out completely. Và không Like những this. là mình mở cái pin mà mình còn sẽ phải lấy cái pin hẳn ra ngoài luôn. You just unscrew it, and you have to completely Và take the lấy pin out from the cái impression. pin ra khỏi The reason why I'm doing this lý is, do là vì even if you nếu như mà think mình you're unscrewing the impression coping nghĩ pins, là mình đã you might have cái not pin rồi. untightened it enough, so it can be locked with a fixture. Nhưng mà thực tế là có thể là mình chưa vặn ra hoàn toàn.
toàn. Khi đó by, cái khối này by taking the impression coping nó pin sẽ bị tắt, nó không có lấy actually ra được. out from the Cho impression, nên là tốt hơn hết there's no chance that lấy the cái coping pin pin ra will luôn. be Điều đó stuck có to nghĩa the là sẽ fixture. không có cái gì nó bị vướng lại ở trong cái lỗ của cái con trụ lấy dấu cả. Okay, I took out all 4 pins out. Tôi đã lấy hết 4 cái pin ra rồi. And still Và tôi tiếp tục chờ. wait a little bit more. Okay, so while we're waiting, I want you to proceed with splitting the impression copings with dental floss and flowable resin. 시간이 더 걸리고. 맞아. Trong lúc chờ thì các bạn có thể tiến hành cái bước là nối cái con trụ lấy dấu này bằng chỉ nha qua và composite lỏng. Vâng ạ, quý bác sĩ có chúng ta có thể tiếp tục phần thực hành ạ.